Triệu Lệ Dĩnh lần đầu tiên lên tiếng trước công chúng, thể hiện quyết tâm bảo vệ con trai của cô. Triệu Lệ Dĩnh đã lên tiếng trong khoảnh khắc im lặng hiếm hoi, giận dữ khiển trách các tay săn ảnh để bảo vệ con trai mình. Nếu có vấn đề gì, hãy đến gặp tôi, đừng động vào con. Nữ diễn viên, vốn nổi tiếng với sự kín tiếng, đã âm thầm chịu đựng những tiêu đề tiêu cực trong 10 tháng qua, nhưng cô đã thể hiện lập trường cứng rắn khi quyền riêng tư của con mình bị xâm phạm. Từ Vườn Rau đến Hoa Hướng Dương, cô liên tục trau dồi kỹ năng diễn xuất, nhưng cô còn quan tâm hơn đến việc bảo vệ cuộc sống bình yên của gia đình. Vào tháng 9, Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng đã lên tiếng sau những ồn ào, nhắc nhở mọi người đừng để chuyện tình cảm của cô ảnh hưởng đến những người xung quanh. Vài tháng qua, do một số phát ngôn không đứng đắn, cô đã bị paparazzi theo dõi sát sao. Cô gần như bị theo dõi mỗi khi ra ngoài, và ngay cả khi ra ngoài cùng con trai, cô cũng bị chụp ảnh. Nếu cô ổn thì không sao, nhưng nếu con cô bị ảnh hưởng, cô sẽ phải chịu đựng. Cô luôn nổi tiếng là người kín tiếng, nhưng lần này Triệu Tiểu Giao kiên cường không phải vì lợi ích cá nhân mà là vì chính con trai mình. Lần này, cô kiên quyết phản đối những ai có thể liên lụy đến những người thân thiết với mình, chứng minh với nhiều người rằng quan điểm của cô vẫn không thay đổi, miễn là không gây hại cho con mình, bất cứ điều gì cũng được chấp nhận, nhưng nếu liên quan đến con trai thì tuyệt đối không. Chuyện này đã kéo dài 10 tháng rồi, và sự tiêu cực vẫn chưa lắng xuống. Kể từ tháng 12 năm ngoái, những tin tức tiêu cực về cô liên tục xuất hiện, những tin đồn về mối quan hệ được cho là của cô, cả thật lẫn giả, đều rối rắm và khó hiểu. Một số người cho rằng anh ta đang giúp đỡ người nghèo, số khác lại cho rằng anh ta đang lợi dụng danh tiếng của cô để được công nhận. Đã quá lâu rồi mà vẫn chưa có động thái gì thêm. Vị đạo diễn nam từng bị đồn hẹn hò với cô vẫn chưa lên tiếng làm rõ mối quan hệ của họ, khiến mọi người có cảm giác như họ thậm chí còn không biết nhau. Sự im lặng của họ không phải là dấu hiệu của sự đồng thuận, mà là cảm giác tất yếu. Suy cho cùng, họ không cùng ngành, và dù thỉnh thoảng có chạm mặt nhau, họ cũng nhanh chóng quay lại vị trí của mình. Về công việc, cô không ngừng nỗ lực để bứt phá. Cô tự mình tham gia các bộ phim truyền hình như Giang Nguyên Lộ và Hoa Hướng Dương, không chỉ đơn giản là để nổi tiếng ngay lập tức. Thực ra, cô muốn đồng cảm sâu sắc hơn với thế giới nội tâm của các nhân vật, để thoát khỏi những khuôn mẫu dập khuôn thông qua diễn xuất. Bất kể kết quả cuối cùng ra sao, đó cũng là một bước đột phá từ những ràng buộc nội tâm của cô, phải không? Chẳng phải chúng ta đều mừng cho cô ấy sao? Bất ngờ thay, diễn xuất của cô sa sút và những tin tức tiêu cực đã lan truyền suốt 10 tháng qua và vẫn chưa hoàn toàn lắng xuống. Danh tiếng trước đây của Dương Mịch nổi bật đến mức mọi người thường xuyên trêu chọc cô. Ngay cả Tân Chỉ Lôi, người từng đoạt giải thưởng quốc tế, cũng bị chế giễu vì đã nỗ lực hết mình cho sự nghiệp diễn xuất nhưng lại bị một diễn viên mới vượt mặt. Có bao nhiêu người nhận ra rằng Tân Chỉ Lôi cũng là một diễn viên kỳ cựu 20 năm. Không ai dễ dàng đạt được thành công, và cũng không ai trở nên nổi tiếng chỉ sau một đêm. Sự nổi tiếng của họ có lẽ là nhờ sự nỗ lực, hoặc có lẽ là do các yếu tố bên ngoài. Triệu Lệ Dĩnh đã khá kín tiếng trong 2 hoặc 3 năm qua, có lẽ là để tránh gây quá nhiều sự chú ý cho con trai mình. Những lần nhượng bộ liên tục của cô chỉ khiến con trai cô thêm bồn chồn. Làm sao cô có thể chịu đựng được điều này? Vào tháng 9, cô đã đưa con trai đi chơi và được gặp với những tay săn ảnh không ngừng săn ảnh. Chẳng trách cô ấy lại trút giận lên Weibo, trực tiếp chỉ trích sự nghịch ngợm của họ. Cô ấy đã thay đổi địa điểm 3 lần liên tiếp và liên tục bị chụp ảnh. Vào tháng 9, cô ấy đã đăng một bài đăng hiếm hoi. Giọng điệu sắc bén của cô ấy khiến mọi người bật cười và nói, Triệu Tiểu Đao đã trở lại. Ít ai biết rằng, lần này đó là một lời bộc bạch chân thành về cuộc đấu tranh giữa nghịch cảnh của cô ấy. Một ngày giữa tháng 9, cô ấy có một khoảng thời gian rảnh rỗi hiếm hoi và đưa con ra ngoài chơi. Bất ngờ, ngay khi vừa bước ra ngoài, cô đã bị paparazzi phát hiện, vì vậy cô phải đưa con đến một công viên giải trí. Khi đến nơi, cô cảm thấy sự hiện diện rõ ràng của những chiếc máy ảnh đang săm soi từng cử chỉ của mình. Cô không còn lựa chọn nào khác ngoài việc di chuyển cùng con trai, nhưng mỗi lần như vậy lại có người bám theo. Chuyện này xảy ra 1 lần, 2 lần, rồi 3 lần liên tiếp, khiến cô không còn lựa chọn nào khác ngoài việc chơi với con trai như không có chuyện gì xảy ra. Khi cô trở về nhà vào buổi tối hôm đó, cô phát hiện ra ai đó đã đăng một bức ảnh mẹ và con trai băng qua đường trên mạng. Khuôn mặt của con trai bị làm mờ, nhưng bức ảnh lại rất rõ nét, để lộ mọi thứ cậu bé đang mặc. Nguyên tắc duy nhất của cô là con trai, giống như Dương Mịch, mỗi khi đối diện với ống kính, cô luôn để con trai nhìn thẳng vào mình, không bao giờ nhìn trực diện. Không giống như những người nổi tiếng khác, họ có vẻ quan tâm hơn, thực ra là vì lo lắng cho con cái. Họ không muốn chúng bị chụp ảnh quá sớm, điều này có thể gây ra hậu quả tiêu cực cho tương lai của chúng. Chiều hôm sau, cô đăng một dòng trạng thái lên nền tảng, giải thích rằng cô là một người mẹ và hy vọng con mình sẽ lớn lên trong một môi trường lành mạnh. Cô cũng mong mọi người thông cảm cho quyền riêng tư của mình.
Giọng điệu của cô có chút bất mãn, cô nói rằng mặc dù các tay săn ảnh có thể chụp ảnh cô, nhưng họ phải tôn trọng quyền riêng tư của gia đình cô. Đây là điều cốt lõi của cô, vậy mà họ vẫn tiếp tục thách thức. Có lẽ trong mắt họ, danh tiếng của cô đang giảm sút, hoặc có lẽ đúng là lúc này họ có thể bất ngờ ghi lại được một số cảnh quay, có thể là cảnh cô với người khác, tình dục, hoặc có quan hệ thân thiết với một nhân vật nổi tiếng, từ đó tạo nên tiếng vang. Nhưng chưa từng có ai hỏi cô bé liệu cô bé có sẵn sàng sống theo cách này hay không. Thực ra, sự im lặng của cô bé trong 6 tháng qua chẳng phải là một lời khẳng định cho thái độ của cô bé sao? Tội nghiệp, Tương Tương, ai mà biết được cậu bé đang nghĩ gì. Tương Tương, đứa trẻ này, thật đáng thương, bố mẹ cậu bé không ở nhà, chủ yếu là quay phim và bố cậu bé thỉnh thoảng phải ra ngoài với bạn gái mới, khiến cậu bé hoàn toàn không có thời gian dành cho mình. Vài lần ra ngoài chơi, cậu bé bị paparazzi vây quanh, khiến cậu bé khó có thể tận hưởng trọn vẹn niềm vui. Mặc dù bố mẹ hiếm khi nhắc đến tên cậu bé và chưa bao giờ tiết lộ sở thích hay điều gì không, thế cư dân mạng nhận thấy từ nơi ở của cậu bé rằng cậu bé hơi yếu ớt, nhưng cậu bé đặc biệt thích gà rán và đi công viên giải trí. Cậu bé, chưa đầy 1 tuổi, bị sốt nặng, vì vậy bố mẹ cậu bé nhanh chóng quấn chăn cho cậu bé và đưa đến bệnh viện. Ngay khi họ rời khỏi cổng khu dân cư, họ đã bị chụp ảnh. Họ phải ôm chặt con trai, sợ để lộ mặt. Khi cậu bé lớn lên, bố mẹ ly hôn, và Phùng Thiệu Phong thường xuyên đi chơi cùng con trai, luôn đội mũ và đeo khẩu trang để bảo vệ cậu. Tuy nhiên, cư dân mạng đã chụp ảnh lưng và thậm chí cả ảnh đại diện của cậu, và dựa trên những địa điểm họ đã đến, họ cố gắng đoán xem đứa trẻ thích gì. Bề ngoài, họ có vẻ quan tâm, nhưng thực chất, họ đang xâm phạm đời tư của con trai. Mỗi khi Phùng Thiệu Phong và cô ấy nhắc đến con trai trên các chương trình tạp kỹ, họ luôn mơ hồ và né tránh, không bao giờ dám đề cập trực tiếp đến hoàn cảnh cụ thể của đứa trẻ. Không phải là họ không biết, nhưng họ sợ nói ra, sợ rằng nếu nói ra, chuyện của đứa trẻ sẽ bị công chúng phanh phui, khiến họ khó có thể sống một cuộc sống bình yên. Họ thực sự không muốn con trai và gia đình mình bị công chúng biết đến, vì vậy họ đã cố gắng hết sức để che giấu điều đó. Nhưng nghĩ đến việc đứa trẻ chắc chắn sẽ bị chú ý thật đau lòng. Trong bài phát biểu của mình, cô ấy thẳng thừng nói với mọi người hãy đến gặp cô ấy nếu họ đừng lo lắng và cố gắng làm hại con mình. Mặc dù con cái của người nổi tiếng chắc chắn phải chịu trách nhiệm, nhưng chúng không nên bị phơi bày hoặc bị đồn đoán vô căn cứ. Các em cũng xứng đáng có một môi trường yên tĩnh và thoải mái. Miễn là cha mẹ và gia đình không muốn các em bị nhìn thấy, mọi người nên tôn trọng quyền riêng tư và tận hưởng không gian riêng của các em. Triệu Lệ Dĩnh không phải là kiểu người yếu đuối, cũng không phải là người dễ dàng nuốt giận, nhưng cô ấy sẵn sàng điều chỉnh tính khí vì gia đình, điều này thực sự đáng nể. Tôi hy vọng mọi người có thể thông cảm hơn và cho cô ấy một chút không gian để bao dung.